Quán đấy thì rất là lạ đời nhá. Ninh không hiểu sao Ninh đã dẫn Ăn Sập Sài Gòn đến rồi, Ninh đã dẫn Hàn Quốc Bros, những chàng trai Hàn Quốc đến rồi, và dẫn rất nhiều bạn bè mình đến chụp ảnh ở đấy rất nhiều. Mà tại sao mình chưa quay? Tại sao mình chưa quay? Chào buổi sáng, xin chào. Hiện tại thì Ninh đang có mặt tại chỗ Bùng Binh Lăng Bác, ở cái đoạn mà cuối đường Chu Văn An á. Thì các bạn sẽ thấy đằng sau Ninh có một cái cây hoa sưa. Bây giờ Hà Nội là mùa hoa sưa rồi, và cũng có rất là ít cây hoa sưa ở Hà Nội để mọi người có thể đến và chụp ảnh. Đây các bạn nhìn này, cánh hoa sưa nó rụng đầy ở đường luôn. Tình yêu trong miền tuyết trắng bay, tình anh đem về ướp tuyết say. Và ở dưới gốc cây thì mọi người chụp ảnh với hoa sưa rất là nhiều. Đây là còn ban ngày nha. Buổi sáng sớm thì mọi người ra đây chụp ít thế này thôi, bởi vì tranh thủ lúc vắng. Chứ còn đến buổi chiều khi mà tầm tà xuống á, mọi người bâu đầy quanh đây luôn để có thể chụp ảnh. Nhưng ngày hôm nay Ninh không ra đây để chụp ảnh. Tất nhiên là tí nữa sẽ có một hai kiểu ảnh, nhưng mà Ninh ra đây để lấy một cái khung cảnh đẹp như thế này, giới thiệu về Hà Nội, cái mùa hoa sưa, và để giới thiệu về một cái món mà nếu như các bạn đã xem ở trên thumbnail thì sẽ thấy đó chính là món xôi thu. Và quán đấy thì rất là lạ đời nhá. Ninh không hiểu sao Ninh đã dẫn Ăn Sập Sài Gòn đến rồi, Ninh đã dẫn Hàn Quốc Bros, những chàng trai Hàn Quốc đến rồi, và dẫn rất nhiều bạn bè mình đến chụp ảnh ở đấy rất nhiều. Mà tại sao mình chưa quay? Tại sao mình chưa quay? Đấy là một câu chuyện rất là lạ. Nên là ngày hôm nay sau khi mà Ninh đã giảm cân xong, Ninh giảm được 4 cân, các bạn đã xem clip rồi đúng không? Thì Ninh quyết định là sẽ đi ăn mừng bằng một bát xôi buổi sáng trước 10 giờ sáng. Quyết tâm dậy sớm để đi ăn bát xôi thu ở 75 Thợ Nhuộm, 57 hay 75 ấy. Không nhớ đâu, cho đổi não quá này. Bây giờ Ninh sẽ phải ra đấy để kiểm chứng. Còn bây giờ thì trước khi bắt đầu clip ngày hôm nay, các bạn đừng quên like, share và subscribe. Bây giờ thì nói thế chứ Ninh phải tranh thủ chụp ảnh đấy. Buổi sáng ở Hà Nội thì có rất là nhiều sự lựa chọn. Các bạn có thể ăn bún này, rồi phở này, rồi xôi này. Và theo cá nhân Ninh cảm nhận thì xôi có thể ăn được vào tất cả các thời gian trong ngày, nhưng mà buổi sáng thì mình sẽ ăn xôi được ngon nhất. Nên là sắp tới khi mà Ninh quay một cái clip là ở Hà Nội nếu mà một ngày thì sẽ ăn gì, chắc chắn là Ninh sẽ đưa xôi vào trong sự lựa chọn đấy. Còn ngày hôm nay thì sẽ là một clip riêng và mình sẽ dẫn các bạn đi ăn xôi Thợ Nhuộm. Các bạn đừng nhầm nhé, bởi vì ở Thợ Nhuộm thì sẽ có hai quán xôi khá là nổi tiếng. Mà khi nhắc đến xôi thì mọi người sẽ nhắc đến xôi Nguyệt này, còn đây sẽ là xôi Thu. Và cá nhân mình thì mình cảm thấy là mình thích ăn xôi của bà Thu hơn. Và ở quán này thì sẽ chỉ mở từ buổi sáng thôi. Các bạn sẽ đến khoảng 10 giờ, 10 rưỡi đến đây là có khi là không còn hàng rồi. Nên là muốn ăn xôi ở đây các bạn phải dậy thật sớm và ra đây thưởng thức bát xôi nhá. Ngày hôm nay thì Ninh gọi một bát xôi đầy đủ. Bình thường đến đây thì mình sẽ không gọi bát xôi đầy đủ đâu, bởi vì là một bát thì rất là nhiều và ăn thì kiểu no đến trưa luôn ấy. Nhưng mà lần đầu tiên thì Ninh khuyên các bạn là đến đây hãy gọi cái này để biết được là các bạn thích cái topping nào ở trong cái bát xôi này, để lần sau đến các bạn chỉ gọi những cái topping đấy thôi. Thì đây các bạn có thể khám phá. Trong đây sẽ có một miếng chả này, đây là trứng ốp, đây là thịt kho tàu này, đây là pate, đây là lạp xưởng. Ninh đặc biệt thích lạp xưởng luôn ấy. Và ngoài ra chúng ta sẽ có thêm một chút dưa góp, và ở đây thì dùng dưa chuột. Đó, và xôi. Đây, Ninh phải bới nó ra thì mới thấy xôi ở dưới các bạn ạ. Đó, đây xôi đấy. Và có một điều đặc biệt ở đây là thường thì mình sẽ ăn xôi hết trước khi ăn thức ăn, ăn những cái thức ăn kèm. Nên là bây giờ thì hãy cùng ăn và xem là đã mấy tháng nay Ninh không đi ăn rồi thì xôi ở bà Thu còn ngon nữa không nhá. Đầu tiên thì Ninh sẽ thử chọc quả trứng này ra xem là ở trong này còn một chút lòng đào nào không. Ui, còn này các bạn ơi. Này. Đấy. Mời mọi người nhá. Phê quá. Tuần vừa rồi Ninh không được ăn gì hết. Đây là cái bát thức ăn đầu tiên Ninh có thể ăn được. Thực sự cảm thấy rất là ngon. Đây Ninh sẽ xúc thêm một thìa có pate và lạp sườn.
Thật ra đây là mọi người hay gọi là lạp xưởng các bạn ạ. Pate ở đây rất mềm và thơm, và đặc biệt là cái hạt xôi ấy rất là chắc và mẩy. Thực sự là khi ăn xôi thì các bạn nên có nước thịt ở trong, nước thịt kho ấy, để cho cái xôi nó quyện vào nhau và quyện với cả thức ăn nữa. Nhưng có một điều là pate ở đây thì vị hơi mạnh, nên là nếu mà các bạn ăn thì sẽ cảm thấy là không ăn được nhiều. Thì đó là lý do vì sao mà nên ăn thêm cùng với cả cái dưa chuột như thế này, để cho nó không bị ngấy. Đó. Ui, ngồi vỉa hè xong bị cân lên luôn xe rồi các bác ơi. Có một hôm nào đấy ngồi đây thì Ninh có được nghe chia sẻ là xôi Bà Thu thì đã bán từ năm 1988 đến nay là đã 30 năm rồi. Và Ninh cũng không biết là cái cụm từ gia truyền thì nó sẽ áp dụng cho những quán bán từ bao giờ. Nhưng mà khi mà mình ăn ấy thì mình cảm thấy thực sự rất là ngon và có thể chia sẻ thì ok, mình sẽ chia sẻ lại cho mọi người. Và ngày xưa thì Ninh nhớ là xôi mà mình ăn được ấy vào buổi sáng chỉ là một nắm xôi này, xong có ruốc này, hoặc có vừng, có lạc, hoặc là xôi xéo chẳng hạn, xôi ngô cũng ngon phết. Nhưng mà bây giờ thì khi mà thực sự là mình kiếm được nhiều tiền hơn, bữa ăn sáng của mình có thể đầy đặn hơn, no hơn, thì mình có thể đi ăn những cái bát xôi như thế này. Và Ninh nhớ không lầm thì một bát xôi này lần cuối cùng Ninh ăn là rơi vào khoảng 50.000 hay sao ấy. Thì so với những cái hàng xôi là đắt, so với một cái bát xôi buổi sáng là đắt đúng không? Nhưng mà thực sự đắt sắt ra miếng các bạn. Và một bát này cực kỳ chất lượng luôn. Chỉ cần nhìn một bát này thôi các bạn sẽ thấy là nó đã quá đủ chất dinh dưỡng rồi. Và nếu mà buổi sáng các bạn ăn no ấy thì thực sự nó sẽ rất là tốt để mà đủ năng lượng cho cả một ngày hoạt động luôn. Các bác ạ, Ninh vừa mới hỏi lại xong về cái giá của bát xôi đầy đủ thì nó không phải là 50.000 nữa mà nó là 65.000. Nên là nếu mà đến đây các bạn thấy cái giá này nó cao quá, các bạn có thể gọi là trứng thịt pate thì Ninh thấy cũng khá là ok này. Hoặc là có thể ăn pate lạp sườn này. Đó, thì có những cái sự lựa chọn như vậy thì nó sẽ không vừa không bị no quá mà cái giá nó cũng ok nữa. Các bạn ơi, Ninh vừa mới bắt cóc được một bạn khách đang ăn tại đây và rất vui vì bạn cũng nhận ra Ninh luôn. Một tràng vỗ tay các bạn. Có thể mà anh có thể hỏi tên của bạn được không? Em tên là Long. Điều gì mà khiến bạn quay trở lại quán xôi Bà Thu vào mỗi buổi sáng như thế này? Đó chính là món kho đây rất là mềm và ăn nó kiểu ăn khoan nó tan trong miệng luôn ạ. Cái mỡ tan luôn trong miệng đúng không? Nhưng mà có nhiều ý kiến bảo là ôi xôi ở đây đắt quá, thì bạn thấy là bạn nghĩ gì về cái điều đấy? Tôi nghĩ là đúng, nhưng mà người ta câu là đắt sắt ra miếng ấy. Đấy là em nghĩ theo đấy là chuẩn. Ăn kiểu xôi nó kiểu ngon ấy, mình thoảng mình ăn ấy nên là mình cũng bỏ ra một số tiền như vậy, em thấy nghĩ là cũng đáng. Và còn một câu hỏi cuối cùng ngoài lề, không phải liên quan đến xôi, là bạn đã xem kênh của anh Ninh được bao lâu rồi? Em xem kênh anh Ninh á, em xem kênh tầm 1 năm rồi anh ạ. 1 năm rồi. Và thực sự là rất là cảm ơn mọi người, bởi vì là dù là bạn là người mới đến hay bạn là một người xem kênh của Ninh lâu rồi, nhưng mà ngày hôm nay gặp Ninh ở ngoài nhận ra Ninh và sẵn sàng lên clip của Ninh thì thực sự Ninh cảm thấy rất là vui và cảm ơn Long rất là nhiều. Hy vọng là bạn sẽ có thể nhắc cho Ninh thêm nhiều quán ngon nữa để Ninh có thể đi quay. Bây giờ cô giới thiệu với các bạn, đây là cô Thu đúng không ạ? Không, Thu là mẹ. À, Thu là mẹ của cô ạ. Tức là bà Thu và đây là cô, không biết cô tên là gì ạ? À, cô Phượng. Bây giờ cô Phượng ạ, con thực sự là đến đây là lần thứ 4 ăn xôi rồi và con cũng dẫn rất là nhiều bạn bè đến đây để ăn, thì con muốn hỏi cô một chút là cái bí quyết để có một bát xôi ngon của mình là gì đúng không ạ? Bí quyết bát xôi ngon là tất cả các đồ ăn là phải tươi ngon đã. Tươi ngon. Mình làm gì cũng tâm của mình. Vâng. Và con là một người cũng tạm gọi là mình cũng đặt rất là nhiều tâm vào trong nghề, và cảm thấy là đặt tâm vào thì nó rất là mệt cô ạ. Thì có bao giờ cô cảm thấy là 30 năm, gần mấy chục năm đấy bán, cô thấy mệt mỏi hay là muốn như thế nào không? Mình làm, mình lao động mình thấy vui chứ. Nào nhà cô mà nghỉ cô còn thấy mệt hơn. Thế không biết là một buổi sáng thì cô sẽ bán được khoảng bao nhiêu bát xôi ạ?
250 bát. 250 bát, vâng, một khối lượng khá là nhiều. Thì con hy vọng là cô sẽ luôn luôn có nhiều sức khỏe cùng với cả mọi người ở đây để bán được nhiều bát xôi ngon cho các thực khách ạ. Cảm ơn cô. Chốt lại thì Ninh cảm thấy là sau vài tháng quay trở lại Ninh vẫn thấy xôi thu khá là ngon. Và nếu mà các bạn muốn có một bát xôi ngon vào buổi sáng ở Hà Nội với cái sự lựa chọn nhiều topping như thế này, nhiều thức ăn kèm như thế này, thì hãy đến với cả địa chỉ là 57 Thợ Nhuộm. Ninh đã định là sau clip này, sau khi ăn xôi xong Ninh sẽ đi ăn thêm một cái gì khác nữa. Nhưng mà thực sự là bụng mình bây giờ đã như thế này rồi. Và các bạn biết là Ninh cũng vừa mới giảm cân nữa, nên là thôi mình quyết định là sẽ không cố thêm để cái bữa sáng này nó trọn vẹn. Còn bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại, đừng quên like, share và subscribe. Bye.